Nhân dịp lễ tạ ơn, Vân Anh xin kính chúc cho quý vị khán thính giả, các người bạn đã cùng ủng hộ cho VNTV cũng như là Vân Anh trong suốt một năm vừa qua. Một mùa lễ tạ ơn thật là nhiều niềm vui, hạnh phúc và tràn đầy tiếng cười. Bye bye.